Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với chuyên mục hướng dẫn event trên kênh của Babo. Ở phiên bản cập nhật 1.7 này, Blue Box đem đến cho chúng ta một UTTU hoàn toàn mới so với các phiên bản trước, với khá nhiều cơ chế mới lạ từ bộ thẻ hiệu ứng cùng giao diện đã được sửa đổi lại. Và cũng giống như các video hướng dẫn trước, mình sẽ đem đến cho các bạn phương án hiệu quả và đơn giản nhất để vượt ải UTTU mùa này. Không dài dòng nữa, bắt đầu nào! Giới thiệu một chút về tổng quan UTTU mới. Thay vì chúng ta phải hoàn thành 30 ải đấu như các phiên bản trước, thì ở phiên bản này, ta sẽ phải cần vượt qua 6 khu vực chính. Mỗi khu vực sẽ có một số lượng ải đấu nhất định, và phần thưởng nhận về sẽ dựa trên tổng số hiệp đấu của toàn bộ ải đấu trong khu vực đó. Ngoài ra, lượng HP của nhân vật sẽ được bảo toàn trong quá trình vượt ải của một khu vực, nghĩa là sau khi qua một ải để đến ải tiếp theo, thì HP của nhân vật sẽ không được reset lại về 100%, mà sẽ giữ nguyên HP như của các màn chơi trước. Còn về các thẻ hiệu ứng Frame Card, thì ở phiên bản này, mỗi nhân vật sẽ chỉ được mang một thẻ bên mình. Tuy nhiên thì ta sẽ được sử dụng 2 thẻ của Vertin cùng một lúc, và game cũng đã cập nhật thêm một loại thẻ Vertin mới với các chỉ số hiệu ứng thấp hơn. Nhìn chung thì các cơ chế của bộ thẻ mới mang lại khá nhiều điều thú vị. Tuy nhiên thì hiệu ứng của các bộ thẻ mới này khá mạnh, có thể mang lại một lối chơi không não và không cần thiết phải lựa chọn đội hình, cũng như không cần quá quan tâm tới môi trường kẻ địch. Do vậy, mình sẽ trực tiếp đi đến phần lựa chọn thẻ hiệu ứng, giúp cho các bạn có được một phương pháp chơi đơn giản và hiệu quả nhất cho ải UTTU mùa này. Đầu tiên, về thẻ của Vertin, thì đáng chú ý nhất trong phiên bản này chính là thẻ Disagreement. Thẻ mang lại hiệu ứng khiến cho nhân vật ở vị trí thứ nhất có thể copy được toàn bộ frame card của vị trí thứ hai, thứ ba và thứ tư. Điều đó dẫn đến việc lượng thẻ trong đội hình có thể nhân lên gấp đôi, nên là mình sẽ khuyến nghị sử dụng thẻ này trong hầu hết mọi trường hợp. Còn về các phương án bố trí thẻ hiệu ứng, thì phương án đầu tiên sẽ là phương án quốc dân, mang lại hiệu quả tốt trong mọi trường hợp khác nhau. Vị trí thẻ đầu tiên là The Small Room, thẻ thứ tư là Fungal Diversity, còn vị trí thẻ thứ hai và thứ ba là Mutual Bond và Voice of the Forest. Thẻ Vertin bắt buộc phải có là Disagreement, còn thẻ Vertin thứ hai thì có thể tùy chọn, nhưng sự lựa chọn hợp lý nhất là Epic Head. Cơ chế của line-up này như sau. Đầu tiên, Fungal Diversity là hiệu ứng cốt lõi, sẽ tạo ra 4 thẻ Fire Totem khi vào trận đấu, gây sát thương Genesis Dam. Sau đó, Mutual Bond sẽ sao chép hiệu ứng của vị trí thứ tư và tạo thêm 4 thẻ Fire Totem nữa. Đồng thời, thẻ Disagreement của Vertin sẽ giúp vị trí thứ nhất sao chép thêm một lần hiệu ứng của vị trí thứ tư nữa, nên tổng cộng chúng ta sẽ có 12 thẻ Fire Totem ngay khi vào trận. Hơn nữa, The Small Room sẽ gia tăng sát thương Genesis Dam nhận phải cho toàn phe địch, và Voice of the Forest cũng tạo thêm thẻ đặc biệt, phụ trợ sát thương Genesis Dam đơn mục tiêu. Từ đó, dẫn đến việc ta có thể thi triển một loạt thẻ hiệu ứng ngay từ hiệp đầu tiên, dứt điểm ngay đội hình phe địch. Ngoài ra thì nếu đội hình phe địch chỉ có một mục tiêu, thì ta có thể thay đổi vị trí của Voice of the Forest sang vị trí thứ tư, giúp tạo ngay 3 thẻ gây sát thương đơn mục tiêu lớn để có thể vượt ải nhanh hơn. Ưu điểm của line-up này chính là sát thương Genesis Dam gây ra từ thẻ hiệu ứng, không phụ thuộc vào chỉ số nhân vật, dẫn đến việc ta có thể lựa chọn đội hình tự do, bất kể yếu hay mạnh thì đều có thể vượt ải. Do vậy, đây là phương án quốc dân phù hợp với những người chơi mới chưa có đủ điều kiện để nâng cấp sức mạnh nhân vật, nhưng vẫn có thể hoàn thành UTTU một cách dễ dàng. Bên cạnh đó, ta cũng sẽ có một phương án khác sử dụng cơ chế tương tự như phương án trên, nhưng mà là tập trung vào sát thương đến từ Ultimate. Đầu tiên, thẻ Vertin buộc phải có vẫn là Disagreement, còn thẻ Vertin thứ hai thì cũng có thể tùy chọn, hợp lý nhất vẫn là Epic Head. Ở vị trí thứ nhất, ta sẽ lắp thẻ Soldier, Hot Dog, Tickets cho nhân vật. Các vị trí sau lần lượt là An Eye for an Eye ở vị trí thứ hai, Fungal Diversity ở vị trí thứ ba và Modest and Sincere ở vị trí cuối cùng. Về nhân vật, ở vị trí đầu tiên sẽ là chủ lực có sát thương từ Ultimate lớn nhất, ví dụ như là Jiu Nangji hay là Marcus. Còn ở vị trí thứ hai và thứ ba là các hỗ trợ sát thương từ Ultimate, hay cũng có thể là những nhân vật gây sát thương chủ đạo qua Ultimate khác. Cơ chế của line-up này như sau. Đầu tiên, cũng như phương án thứ nhất, Fungal Diversity sẽ tạo 4 thẻ đặc biệt Fire Totem, và nhờ vào thẻ của Vertin sao chép thêm mà ta sẽ nhận được 8 thẻ Fire Totem ngay ở hiệp đầu. Khi sử dụng thẻ đặc biệt này, thì hiệu ứng của Soldier, Hot Dog, Tickets và Modest and Sincere sẽ cho một lượng lớn buff chỉ số Ultimate Mine cho toàn phe ta, dẫn tới việc 8 thẻ Fire Totem có thể cung cấp tới 100 stack tăng sát thương, tương đương với khoảng 300% Ultimate Mine ngay đầu trận đấu. Bên cạnh đó, An Eye for an Eye sẽ cung cấp 5 điểm Moxie cho hai đồng minh ở vị trí bên cạnh. Và nhờ vào hiệu ứng sao chép của vị trí thứ nhất, thì 3 nhân vật đầu tiên sẽ có ngay thẻ Ultimate khi vào trận. Nhờ vậy, ở hiệp đầu tiên, ta có thể gây một lượng sát thương cực lớn qua Ultimate sau khi sử dụng các thẻ đặc biệt. Phương án này sẽ phụ thuộc phần nào vào sức mạnh của nhân vật. Nếu các bạn đang có nhiều nhân vật gây sát thương mạnh qua Ultimate trong tài khoản, thì có thể thử triển khai phương án này. Hơn nữa, phương án này sẽ cho lượng sát thương đầu ra cao hơn so với phương án trên, nên là mình sẽ khuyến nghị sử dụng nếu các bạn đủ điều kiện.
Ngoài ra thì phương án này còn một cách lắp khác, đó chính là sử dụng thẻ A Moment for Reflection cho vị trí thứ nhất và các vị trí còn lại thì lắp thẻ như trên hình. Đồng thời, thẻ Vertin thứ hai buộc phải có là Here and Now. Khi này, nhân vật gây sát thương chính qua Ultimate sẽ ở vị trí thứ tư và các nhân vật phụ trợ sát thương sẽ ở vị trí thứ hai và thứ ba. Cách lắp này hoạt động không khác gì so với cách lắp trên. Tuy nhiên thì ta sẽ cần phải thêm thẻ Vertin ở vị trí thứ hai để đảm bảo lấy được Moxie cho nhân vật. Thế nhưng, hãy để ý rằng các phương án trên đều phụ thuộc vào thẻ Fire Totem để vận hành. Đây là một loại thẻ đặc biệt và ta sẽ không thể chơi chế độ auto mất não để có thể vượt ải bằng cách này. Do vậy, mình sẽ đưa ra phương án khả thi hơn để cho các bạn có thể vượt qua UTTU bằng chế độ auto. Đầu tiên, như các phương án trước, thì thẻ Vertin khuyến nghị là Peace Agreement. Thẻ Vertin thứ hai thì có thể tùy chọn, hợp lý nhất là Unite Again, Green League Hall hoặc là Epic Head. Ở vị trí thứ nhất, thứ hai và thứ ba, ta sẽ sử dụng To the Golden Age và vị trí thứ tư là Irrationalism. Lúc này, nhân vật gây sát thương chủ đạo của đội hình sẽ ở vị trí thứ nhất và vị trí thứ tư. Còn vị trí thứ hai và vị trí thứ ba sẽ là support hỗ trợ sát thương. Cơ chế của line-up này như sau. Đầu tiên, To the Golden Age sẽ cho một lượng lớn cộng dồn Lucky với hiệu ứng gia tăng đáng kể tỷ lệ bạo kích và sát thương bạo kích cho những nhân vật có 90% HP trở lên. Đồng thời, Irrationalism ở vị trí thứ tư sẽ nhận thêm toàn bộ số cộng dồn Lucky tương ứng trên đồng minh khác. Và thẻ của Vertin sao chép thêm hiệu ứng cho vị trí thứ nhất, khiến cho nhân vật ở vị trí thứ nhất và thứ tư sẽ có một lượng lớn buff bạo kích ngay khi vào trận. Bên cạnh đó, có một biến thể khác của phương án này, chính là sử dụng Mutual Bond cho vị trí thứ hai hoặc thứ ba. Khi này, nhân vật mang thẻ Mutual Bond cũng có thể là chủ lực chính, gây sát thương cùng với vị trí thứ nhất và vị trí thứ tư. Nhìn chung, phương án này sẽ yêu cầu đội hình của bạn được xây dựng tử tế và gây sát thương ở mức khá. Tuy nhiên thì phương án sẽ không phụ thuộc vào thẻ đặc biệt, nên bạn có thể sử dụng chức năng auto để vượt ải mà vẫn đem lại hiệu quả. Do vậy, đây là phương án mình rất thích, giúp tiết kiệm được nhiều công sức để có thể hoàn thành ải UTTU, nên các bạn có thể cân nhắc sử dụng. Ngoài lên một chút, thì phiên bản UTTU mùa này cung cấp thêm chức năng mượn nhân vật từ người chơi khác để cho những ai không đủ sức mạnh thì vẫn có một cơ chế phụ trợ vượt ải. Do vậy, các bạn hoàn toàn có thể sử dụng chức năng này nếu tài khoản của bạn còn yếu. Lưu ý rằng, chúng ta chỉ được mượn nhân vật từ người chơi khác chứ không được mượn cả portrait, nên là những nhân vật được cho mượn sẽ ở portrait không. Và đó là một số phương án phổ thông để các bạn có thể qua UTTU mùa này một cách hiệu quả. Nhìn chung thì UTTU mùa này không quá khó khăn so với các mùa trước, do đặc trưng của các thẻ frame card mới mang lại nhiều hiệu ứng mạnh mẽ. Thế nhưng, đây chỉ là những phương án phục vụ cho đại đa số người chơi. Các bạn hoàn toàn có thể sáng tạo thêm nhiều cách kết hợp thẻ khác để cho ra hiệu quả tốt hơn. Trên đây là những chia sẻ của mình về UTTU ở phiên bản 1.7. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại! Load. Okay. Power from the soil. I'll do my best. The moment of silence. What a tragedy. You can do this, Marcus.
Benefit from reading. Soffocare il sangue! Soffocare il sangue! Now it's easier to understand. I'll fill the cup for you. Can I start running? I can hear it. Could be fun. moment of Another silence. jar? Newly made this year. Benefit from reading. There they are. Let's get it over quick. Could be another jar. Newly made this year. Another jar. Time to check my calculations. Got you. Time to check my calculations. You don't want to miss it. Got you. Coming. Another jar newly made this year.